Xin chào mọi người, chào mừng mọi người quay trở lại với kênh của Kiệt Atomy. Khi nói đến thức ăn tươi sống cho cá cảnh, chắc hẳn ai nuôi cá cũng sẽ nghĩ ngay đến bo bo, một loại sinh vật nhỏ bé nhưng cực kỳ giàu dinh dưỡng, được rất nhiều người chơi cá yêu thích. Bo bo chứa 50 đến 70% là protein, giúp cá phát triển cơ và kích thích sinh sản, 5 đến 10% lipid cho nguồn năng lượng dồi dào và giúp cá lên màu đẹp hơn. Ngoài ra, carotenoid trong bo bo còn giúp cá có màu đỏ, cam, vàng tự nhiên và rực rỡ hơn nữa. Nhờ vậy mà những chú cá ăn bo bo thường có thân hình săn chắc, vây đuôi căng mướt và màu sắc thì vô cùng nổi bật. Hiện nay bạn có thể dễ dàng mua bo bo ở các cửa hàng cá cảnh, nhưng nếu muốn chủ động nguồn thức ăn, tiết kiệm hơn và linh hoạt hơn trong việc nuôi cá thì đừng bỏ qua video này nha. Vì hôm nay mình sẽ hướng dẫn mọi người cách nuôi bo bo tại nhà cực đơn giản, ai cũng có thể làm được. Và nếu bạn làm đúng cách, số lượng bo bo sinh sản ra phải gọi là nhiều khủng khiếp luôn. Đặc biệt để bo bo khỏe mạnh và sinh sản tốt thì cần phải có vài bí quyết nho nhỏ và mình sẽ bật mí hết trong video này. Bước đầu tiên, mình sẽ hướng dẫn cách set up hồ nuôi bo bo. Bạn có thể dùng bất cứ vật dụng gì chứa nước, như thùng xốp, khay nhựa hay thau nhựa nuôi cá đều được. Hôm nay thì mình sẽ dùng thùng cá nhựa 7 lít này để nuôi nhé. Nước nuôi nên là nước sạch, đã bay hết khí clo. Tốt nhất là phơi nắng ít nhất 1 ngày trước khi dùng. Nếu có sụp oxy thì càng tốt. Hiện nay giống bo bo trên thị trường rất dễ kiếm. Bạn có thể tìm thấy con giống có lẫn trong trứng Entomin nước ngọt, bo bo tươi mua ở ngoài tiệm cá về. Hay có điều kiện thì hãy tìm mua trứng bo bo của Thái Lan thuần chủng nhé. Cách ấp thì cực kỳ đơn giản. Bước 1, cho viên trứng bo bo vào hồ nước đã chuẩn bị sẵn. Ở đây mình sẽ dùng 1 viên trứng bo bo cho mỗi hồ 7 lít nhé. Để trứng có thể đạt tỷ lệ nở tốt hơn, mình sẽ cho 1 viên trứng và một lượng nước nhỏ trước. Lưu ý nhỏ nè, nhớ khuấy đều nhiều lần để trứng thấm nhiều nước. Trứng thấm nước tốt sẽ nở đều hơn nha. Sau đó mình sẽ đổ ra thùng nuôi. Bước 2, khuấy đều nhẹ để trứng thấm nước. Bước 3, sau khoảng 2 đến 3 ngày, bạn soi đèn và nhìn thật kỹ sẽ thấy bo bo con bắt đầu bơi li ti trong nước. Hãy chiếu đèn quan sát kỹ mới có thể thấy bo bo bơi trong nước, vì khi nở ra, chúng rất nhỏ, đừng vội lo lắng rằng chúng không nở. Sau khi bo bo nở, chúng ta cần cung cấp dinh dưỡng để bo bo có thể phát triển, và việc cho ăn cũng cần phải kiểm soát tốt để tránh việc cho ăn quá nhiều, gây hư dơ nước hay quá ít khiến bo bo phát triển chậm. Bạn có thể xem cách làm thức ăn nuôi bo bo đơn giản ở video mình có để dưới mô tả nhé. Sau khi đã có thức ăn, mình chỉ cần hút một lượng vừa đủ, bơm vào cho hồ bo bo thì chúng có thể tự ăn thức ăn để sinh trưởng và phát triển bùng nổ vào ngày hôm sau. 2 ngày đầu tiên mình không cần cho ăn. Sang ngày thứ 3, hầu như bo bo sẽ nở hoàn toàn. Đây là ngày đầu tiên mình bắt đầu cho ăn với một liều lượng là 40 ml. Ngày thứ 2 vẫn sử dụng 40 ml cho mỗi cữ sáng và chiều. Ngày thứ 3 bạn có thể tăng lên cho ăn 2 cữ sáng chiều, mỗi cữ là 60 ml. Ngày thứ 4 bo bo đã bắt đầu lớn, hoạt động sôi nổi và nhanh nhẹn hơn. Vì vậy bạn nên cho ăn 2 cữ sáng chiều, mỗi cữ là 80 ml. Đến ngày thứ 5 bạn sẽ thấy bo bo có dấu hiệu sinh khối, xuất hiện những cá thể con ôm trứng màu trắng ở phần bụng. Đến giai đoạn này bạn nên tăng thức ăn lên thành 2 cữ sáng chiều và mỗi cữ là 10 ml. Sang ngày thứ 6 mình thấy chất lượng nước vẫn ổn nhưng đã hơi ngà một tí nên vẫn giữ liều 10 ml cho 2 cữ sáng chiều cho an toàn. Thời điểm này bo bo đã lên đỏ và đầy hồ rồi, mọi người xem nó nhiều ghê chưa? Ngày mà mọi người mong chờ nhất đến rồi. Thông thường vào ngày thứ 7 nước chuyển sang màu ngà ngà. Đây là thời điểm bo bo đạt sinh khối hiệu quả nhất. Bo bo sẽ đạt số lượng khủng. Liều lượng cho ăn ngày thứ 7 này vẫn là 10 ml cho mỗi cữ sáng và chiều. Kể từ bây giờ trở đi thì mọi người có thể vớt cho cá ăn được rồi nha. Hàng ngày cứ vớt từ 10 đến 20% cho cá ăn là được. Hoặc có thể vớt làm giống thả qua hồ mới để bắt đầu nuôi gối đầu lại. Đảm bảo lúc nào cá ở nhà cũng có bo bo để ăn. Từ ngày 8, 9, 10 thì mọi người vẫn sử dụng liều lượng là 10 ml đến 12 ml cho mỗi cữ sáng và chiều nhé. Nếu bạn có biết qua cách nuôi bo bo bằng nước gạo thì cũng có thể kiểm soát lượng thức ăn theo công thức trên nhé. Một lưu ý quan trọng, đây là công thức cho hồ 7 lít và cho ấp nở 1 viên trứng. Mọi người có thể tham khảo và thay đổi liều lượng tùy theo số lượng con giống và thể tích nuôi cho phù hợp nhé. Vì độ nở của trứng và con giống mỗi chỗ khác nhau. Và đó là toàn bộ cách nuôi bo bo tại nhà mà mình muốn chia sẻ với mọi người. Chỉ cần vài bước đơn giản là bạn có thể tự nuôi bo bo khỏe, sinh sản nhiều để làm thức ăn cho cá cảnh rồi. Nếu thấy video này hữu ích, nhớ bấm like, đăng ký kênh để theo dõi thêm nhiều mẹo hay ho giúp làm chủ nguồn thức ăn bo bo nhé.